Rồi, em giả vờ anh quay anh đi. Hello Toàn em. Ô, chào em. Yo, what's up anh em? Chào mừng các anh em đã quay trở lại với YouTube Nato của mình. Và chào mừng các bạn đã đến với Vlog in Phim tập 3. Như các anh em đã biết, đã 2 năm rồi kể từ lần cuối cùng mà tụi mình xuất ngoại. Đấy chính là chuyến đi Singapore vào năm 2020. Tụi mình đi nghe concert của Joe Hisaishi. Và thật là tình cờ và trùng hợp, lần này sau 2 năm tụi mình đã quay trở lại. Và vẫn là Singapore. 2 năm vừa qua thì thực sự là khó khăn với tất cả mọi người. Dịch Covid hoành hành và chúng ta không thể đi đâu được. Tuy nhiên thì mọi thứ đã quay trở lại với bình thường. Chúng ta cũng đã quay trở lại với thời kỳ bình thường mới và đi du lịch cũng vậy. Chuyến đi lần này thì tụi mình cũng sẽ cày nát Singapore cùng với lại Mamiya 7. Sẽ có rất nhiều người thắc mắc là tại sao lại là Singapore? Singapore thì có gì hay? Tuy nhiên thì có 3 lý do chính mà mình đi Singapore trong thời điểm này. Thứ nhất, Singapore là quê của người yêu mình. Thứ hai, Universal Studio. Và thứ ba, mình sẽ tới Singapore để chụp phim. Trong 6 năm mà mình nghỉ chụp phim ấy thì cũng đã lâu rồi mình không chụp street life. Vậy nên là mình nghĩ là để lấy lại được cảm hứng chụp street life của mình thì mình sẽ đi đến một đất nước khác để chụp street life, mà cụ thể ở đây là Singapore. Mình nghĩ chủ đề chụp street life ở Singapore sẽ khá là thú vị và mình đã quyết tâm làm cái video này để cho tất cả các bạn xem. Như các bạn cũng đã biết, mình đã có tuổi rồi và mỗi một cái like và subscribe của bạn chính là một phong bì để mình nhanh cưới vợ và cũng để mình làm thêm nhiều video hơn nữa cho các bạn. Vậy nên là hãy like và subscribe cái video này. Yeah. Còn bây giờ thì let's go. Nhắn gì nhắn? Xách đồ đi. Xách đây. Xách đây. Xách. Xách đây. Mamiya 7 là một chiếc máy ảnh medium format chụp khổ 6x7 được sản xuất ở Nhật Bản vào năm 1995 và ngưng sản xuất vào năm 2014. Mình không biết lý do tại sao nhưng mà trong vòng 5 năm trở lại đây thì chiếc máy ảnh này tương đối là hot và được rất là nhiều YouTuber chụp hình phim recommend, bởi lẽ nó là một trong những chiếc medium format vô cùng là gọn nhẹ và rất phù hợp để mang đi chụp street life hoặc là chụp landscape. Một trong những ưu điểm lớn nhất của chiếc máy ảnh này đó là tuy nó là một chiếc máy ảnh chụp phim 120 medium format nhưng nó lại có một cái tiếng bàn chập vô cùng là nhẹ nhàng. Chất lượng hình ảnh của chiếc máy ảnh Mamiya 7 này thì tương đối là êm và nhẹ nhàng với màu ảnh rất là dịu và nó không bị quá gắt như là chiếc Hasselblad 503 CVK. Mình mua chiếc máy ảnh này cũng đã được 2 tháng rồi và mình cũng đã mang nó đi lang thang chụp ở Sài Gòn một vài buổi. Tuy nhiên thì để mà đánh giá chính xác được năng lực của chiếc máy ảnh Mamiya 7 này thì mình đã quyết định mang nó đi theo chuyến đi Singapore của mình. Chuyến đi này thực sự là một buổi field trip dành cho chiếc máy mà giá của nó còn lên nhanh hơn cả cổ phiếu của FLC. Vì cảm thấy hơi tiếc ngày đầu tiên cho nên là mình đã quyết định quay đến chỗ này chụp. Mình đã từng chụp cho Phương ở đây rồi. Tuy nhiên thì lần trước mình chụp cho Phương bằng máy số, còn bây giờ là mình chụp phim và mình chỉ chụp cái biển hiệu này thôi. Ban nãy thì mình đã lắp một cuộn CineStill vào, thế cho nên là sẽ rất tuyệt nếu như mình có thể chụp được một cái gì đấy liên quan đến đèn neon. Bởi vì là như các bạn cũng đã biết đấy, CineStill và đèn neon chính là một cặp trời sinh. Có 3 thiết bị mà mình luôn luôn recommend các bạn mang theo trong một buổi chụp đêm. Đó chính là thứ nhất là một sợi dây bấm mềm. Sợi dây bấm mềm này các bạn có thể mua ở trên Shopee hoặc là ở bất cứ một cửa hàng bán phụ kiện máy ảnh nào. Sợi dây này sẽ giúp chúng ta hạn chế việc đụng vào máy khi phải bấm nút chụp và sẽ hạn chế được hiện tượng là motion blur, tức là
ảnh phim bị rung các bạn. Vật dụng thứ hai mà mình recommend các bạn luôn luôn mang theo đấy chính là một chiếc máy đo sáng. Chiếc máy đo sáng thì mình đã nói quá nhiều ở các video trước rồi nên mình sẽ không hề nói lại nữa. Thiết bị thứ ba chắc chắn sẽ là một burden của rất nhiều người, tuy nhiên mình vẫn luôn recommend các bạn luôn luôn mang theo thiết bị này khi đi chụp vào buổi đêm, đấy chính là một chiếc tripod. Tương tự như dây bấm mềm thì tripod cũng là một trong những phụ kiện có thể giúp cho các bạn không đụng vào máy quá nhiều và giúp cho máy của chúng ta đứng vững. Với tất cả hình ảnh chụp vào buổi tối và dưới tốc 30 thì mình luôn luôn recommend các bạn nhớ sử dụng tripod khi chụp hình. Sau khi lót dạ bằng một bữa cháo ếch tương đối là cay và phải mất đến 2 hôm mình mới có thể đào thải ra hết được thì mình tiếp tục lang thang ở khu Cây Lang để chụp hình. Khu vực này còn được gọi tên thân mật là phố đèn đỏ, tuy nhiên mình đến đây chỉ bởi vì đèn thôi. Đối với những bức hình chụp bằng buổi tối thì mình có dùng thêm một cái phụ kiện, đấy chính là một chiếc filter Black Mist 1/4. Chiếc filter này thì mình mua ở trên Shopee, tuy nhiên cái hãng mà mình mua thì nó không được xịn cho lắm, thành ra là cái result của bức hình nhìn nó cũng chưa được một cách gọi là sắc nét như là những bức hình mà mình thấy ở các YouTuber nước ngoài chụp, nên mình nghĩ là mình sẽ xin cái gì đấy vốn đầu tư của ai đó để mua một chiếc filter nó xịn hơn một chút, đúng không? Chứ filter mua trên Shopee 500.000 thì nó chỉ được như thế thôi các bạn. Trong chuyến đi lần này thì mình đã chủ định mang theo tương đối là nhiều cuộn phim CineStill 800T. Phim CineStill 800T là một phim chuyên dùng để chụp vào buổi tối. Ảnh ra từ phim CineStill 800T thì có một màu xanh ngọc nhìn rất là bắt mắt, và đặc biệt là đối với những cái bóng đèn thì nó có một cái lớp viền ánh màu đỏ bao xung quanh gọi là halation. Ngoài CineStill 800T ra thì trong chuyến đi lần này mình còn mang thêm cả Portra 800 và Lomo 800 đi nữa. Mình mang theo tương đối là nhiều phim với ISO 800 bởi vì thời tiết Singapore tương đối là khó lường và cũng đã lâu rồi mình không quay trở lại Singapore nên mình cũng không đoán được là thời tiết Singapore sẽ như thế nào. Nói chung là thời tiết Singapore thì nó tương đối là bất thường, giống như là người yêu của các bạn vậy. Đằng nào không có người yêu. Mệt lắm rồi đúng không? Ăn xong bắt về ngủ nhé. Mai 8 giờ. 8 giờ. Chào mừng các bạn đã đến với ngày thứ hai của Vlog in Film Singapore. Tụi mình đang ở Universal Studios Singapore. Và như các bạn có thể thấy là ở đằng sau mình ấy là một cái chỗ ấy, nó có rất là nhiều những cái đèn nhìn rất là đẹp. Thế nên là thay vì là chụp street life thì mình sẽ lại tiếp tục series chụp đèn neon buổi tối. Thay vì phim CineStill như ngày hôm qua thì tụi mình lần này sẽ bắt đầu với lại phim Lomo 800. Đây là một phim 120 do hãng Lomography sản xuất. Mình thấy là phim này chụp buổi tối ấy cũng khá là đẹp, thế nên là mình sẽ dùng nó thay vì phim CineStill. Tuyệt vời, chúng ta đã xong một cuộn, giờ chúng ta sẽ chụp thêm một cuộn nữa và chúng ta sẽ đi về. Mình sẽ kết thúc ngày hôm nay đây. Lần đầu tiên tới đây vào năm 2019 thì mình đã rất ấn tượng với những ánh đèn neon buổi tối ở đây. Những ánh đèn ở khu vực này thì gợi nhớ về một cái thập niên như kiểu là những năm 50 ở Mỹ, nên mình đã quyết tâm quay lại đây để chụp hình phim. Mình bắt đầu buổi sáng ngày 3 bằng một bữa sáng kiểu sinh với kaya toast và trứng chần ở Hip Seng Long. Đây là một trong những nơi bán kaya toast ngon nhất tại Singapore. Không khí ở nơi này khá là nhộn nhịp và tương đối là nhiều người đi qua đi lại, nên mình không muốn gây quá nhiều sự chú ý với chiếc Mamiya 7 nên mình sẽ sử dụng chiếc máy ảnh hoàn toàn mới. Đây chính là chiếc Yashica T5.
Mình sẽ không nói quá nhiều về chiếc máy ảnh Yashica T5 này mà sẽ để dành nó cho một video khác chỉ dành riêng cho chiếc máy ảnh này, bởi lẽ nó đem đến cho mình cũng tương đối là nhiều cảm xúc khá là đặc biệt và đây là một chiếc máy vô cùng là thú vị. Thực ra nếu như mình nói thêm ở trong cái clip này thì mình sẽ không còn content để nói cho các bạn xem. Một trong những địa điểm mà mọi người nhất định phải đến khi tới Singapore đấy chính là Chinatown. Vào buổi sáng thì Chinatown có một cái nét đẹp tương đối là thú vị với rất nhiều những ông bà già người Hoa đổ ra đường đi ăn sáng. Tuy nhiên thì vì trời quá nóng và tụi mình thì quá lười nên mình đã bỏ qua mất buổi sáng đi chụp hình ở Chinatown này. Thực ra là mình có chụp nhưng mà mình chụp không được nhiều lắm. Thế nên là mình đã quyết định quay lại đây để phục thù vào buổi tối. Nếu các bạn là fan của những bộ phim Hồng Kông thập niên 90 thì hình ảnh những biển hiệu đèn neon không còn xa lạ gì nữa. Cá nhân mình luôn có cảm tình với những thứ cũ thuộc về quá khứ. Chắc có lẽ mình là một thằng introvert đa sầu đa cảm. Nhưng thực sự nhìn những biển hiệu đèn neon le lói trong màn đêm này luôn đem đến cho mình những cảm xúc rất là khó tả. Chinatown ở Singapore nổi tiếng với những biển hiệu như thế này. Nếu là một người chụp phim, các bạn đừng nên bỏ lỡ nơi này. Nhưng các bạn biết thứ gì không nên bỏ lỡ ở Chinatown nhất không? Đấy chính là ngày thứ ba kết thúc bằng một buổi drink date nhẹ nhàng với người yêu mình. Tụi mình tới Smoke and Mirror, một quán rooftop bar nằm trong National Gallery Singapore với view nhìn toàn cảnh Singapore, Marina Bay Sands và khu Financial District. Đây là một nơi có một cái view tương đối là đẹp. Tuy nhiên, mình chụp hình cho người yêu mình và mình không nhìn thấy được bất cứ cái view nào cả, ngoại trừ cô ấy. Nam người anh thẳng rồi đấy. Vậy dạ nhẹ rồi. vậy thôi, Nhẹ rồi. vậy thôi đi về Việt Nam nè. Và đó là toàn bộ những gì mà tụi mình đã trải qua ở Singapore, ngoại trừ 5 phút cuối tụi mình suýt nữa trễ máy bay và chạy như chó đến cổng số 10. Các bạn phải biết là khoảng cách từ cổng số 10 cho tới cái chỗ ban đầu của tụi mình nó là một đường chạy khoảng 1 cây số, 2 cây số. Hy vọng là các bạn đã thích cái vlog in phim này của tụi mình và mình rất mong chờ để có thể tiếp tục được đi nhiều nơi hơn nữa, chụp thật nhiều hình phim hơn nữa để cho các bạn xem và làm clip cho các bạn coi. Chúc các bạn có những giây phút xem clip chill và vui vẻ. Và bây giờ thì tạm biệt và chúc ngủ ngon. Pew pew.